Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long tiếp tập 24 Tận Thế và Hội Long Hoa. Tóm tắt: Long Hoa ông bà để ý, tóm thâu ý nghĩa một ngày gần, tách diệt cựu phàm lập thánh tân. Long hội thần tiên quy tứ bộ, hoa trì Phật thánh thông tam ngương. Ông trời biến cải màu thiên hạ, bà đất chuyển lưng sắc thế trần. Để biết huyền vi cơ báo ứng, ý phàm hướng thiện rõ chân nhân. Tiếp tập 24 Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tái An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin quý vị và các bạn một đăng ký để tiếp tập 24 Tận Thế và Hội Long Hoa xảy ra như thế nào. Đó là một cuộc lọc lừa lớn lao và kỳ diệu của Đức Ngọc Đế. Với trí phàm con người có thể nghĩ bàn được, vì đó sẽ làm thay đổi được tất cả vạn vật một cách mầu nhiệm và chớp nhoáng. Sau một cuộc lở đất long trời tối tăm mù mịt, người đến đứng cách nhau trong gang tấc mà không thấy. Tiếng cây ngã đá siêu quên nghe, và có những lời khóc than kêu cứu thảm thiết mà không ai làm sao đỡ gạt cho nhau được. Trong lúc đó hốt nhiên những cái cũ kỹ, những cái trái ngược đạo lý, những cái đảo lộn nhân tâm và những điều không được tương ứng với cơ tạo hóa, bên trong cũng như bên ngoài, con người thảy đều bị tận diệt hết về bên ngoài của con người. Những loại thuộc về khoáng vật như đao, kiếm, súng, ống, bom, đạn, vân vân. Những thuộc về thực vật như cây có gai, cây có chất hôi, chất độc và cây vô dụng, vô ích, vân vân. Những loại thuộc về động vật như rắn, riết, sói, lang, beo, gấu, trâu, bò, mèo, chó, vân vân. Tóm lại, sở dĩ không có loài trâu bò là vì đến thời thượng ương, khỏi cày cấy, ngoài đồng tự nhiên có lúa mọc sẵn. Mỗi khi đến kỳ lúa chín thì nó tự lăn vào nhà, không cần phải gặt hái. Không có chó mèo vì bởi trong nhà không có chuột bọ và không có người trộm cắp. Những loại về thực vật như cây cối, chất độc vô dụng và vô ích. Nói tóm lại, các loại bên trong con người, bất kỳ thứ nào, dù khoáng vật, thực vật, động vật cũng vậy. Hễ là loại không có ích cho thời đó, về sự mất mát cũng như sự cần dùng, mà ngược lại còn làm tổn hại cho con người, thì bị tiêu diệt ngay. Về bên trong của con người, nhất thiết về ngôn ngữ, tư tưởng và hành động bất công, bất chánh, không hợp đạo đức, đê tiện xấu xa, ngổ ngang, thô lỗ, vân vân, mà con người đã có từ trước đến giờ, đều bị tiêu diệt ngay trong biến thiên ấy. Tại sao có kẻ đã có những bẩn tánh và hành vi tồi tệ chắc chắn không tồn tại, trái lại người được tồn tại trong thời đó nhất định không có chỗ xấu xa kia? Tại sao Đức Ngọc Đế có quyền tiêu diệt được cả vạn vật ở quả địa cầu này? Vẫn được, và càng được nhiều hơn nữa trong thời kỳ mạt Pháp này, bởi lẽ Ngài là một vị cầm cán cân, một cơ quan trưởng quản cả vạn vật, và ở cõi ngũ trược ác thế này
Nên chi lúc nào ngày nào cũng có quyền chiếu theo công lý của luật nhân quả báo ứng mà chưởng phạt vạn vật ở thế gian. Đây chẳng khác là một cuộc trừng tranh của một chánh phủ. Tuy nhiên, trước khi đem ra trừng trị vạn vật, mà nhất là người, về những tội lỗi hung hăng, giảo quyệt, thì Đức Ngọc Đế cùng Đức Phật đồng ý cho các vị Thanh Văn, Duyên Giác, La Hán, Bồ Tát, các bậc thần tiên gấp rút lâm phàm, cùng một khẩu hiệu, cùng một giáo pháp, song có nhiều thể thức khác nhau. Ấy là tùy theo căn cơ và địa vực để dạy dỗ, kêu réo những người có thiện căn, có âm đức, mau mau hồi đầu thức tỉnh, lánh dữ về lành, hầu nhờ sự ủng hộ của các đấng tiên, Phật, Thánh, Thần để tránh khỏi cơ tận diệt. Tới đây, đồng thời vì thiêng liêng ấy mà người đời biết trước hội Long Hoa sẽ mở tại một thế gian ở miền Nam nước Việt. Hội Long Hoa như thế nào? Hội Long Hoa là một hội lựa những phần tử ưu tú, có đại đức chân chánh, có hiếu hạnh đầy đủ, có trung nghĩa vẹn toàn. Nói tóm lại là những người tâm tín trong sạch, hiền lương, để lập lại cõi đời an lạc, công bằng ở thời kỳ thượng ngương. Trong khoảng kế cận hội Long Hoa, tất cả loài người, loài vật cho đến thảo mộc côn trùng trên thế gian đều ở trong cảnh giết hại tàn phá, và đau đớn hơn là con người đua nhau, nồi da xáo thịt, gây nên nạn đối đau thê thảm. Đến ngày hội Long Hoa có nhiều việc nhiệm màu không thể tưởng tượng được. Nào là hai phái tà giáo và chánh giáo đua nhau, trổ tài đấu phép làm kinh thiên động địa. Nào là loài người, loài sát thú hại nhau, làm thần sầu quỷ khóc. Trong cảnh ấy, hai phái chánh và tà xô nhau đến cảnh giết chóc, xương chồng tợ núi, máu trắt thành sông. Mà chung quy phái chánh giáo trượt trọn thắng, nhờ bi pháp của Đức Phật phù trợ cho những loại thú dữ do mẹ màu của thần tiên hiện để sát phạt loài người có lòng độc ác. Tuy mang lốt người nhưng chẳng có chút giống người, chỉ buốt biết khua tranh, trục lợi, ích kỷ, tổn thương. Nói tóm lại, lòng của họ như thú vật nên bị thú vật giết hại. Đúng theo phản lực nhân quả, sau khi trừ xong những hạng ác nhân thì các bậc thần tiên thâu phép màu lại, và các loại thú dữ không còn nữa. Đến đây là lúc các vị tiên, Phật, Thánh, Thần đồng giáng phàm để tùy theo nhân duyên. Với tiên thì được tiên rước về cõi tiên, mà cứu độ nghĩa là người có duyên với Phật thì được Phật rước về cõi Phật. Có duyên với tiên thì được tiên rước về cõi tiên. Những người nào vào bản phong thần thì làm thần. Những người kém đức hạnh hơn mấy hạng nói trên thì ở lại làm dân hoặc làm quan phò thánh chúa. Có một điều lạ nhất là phần nhiều, và có thể nói là phần gần hết, các vị cựu thần trung quân ái quốc của Việt Nam từ thời Đinh, Lê, Lý, Trần trở lại đây đều tái kiếp. Trong cảnh tà chánh phân tranh, nhân vật cấu xé đó
Đức Di Lặc ra đời lập hội Long Ho, có cả chúng sanh của 3.000 thế giới tham chính, như Thinh Văn, Duyên Giác, La Hán, Bồ Tát, chư tiên, chư thần, trời, người, rồng, hổ, điểu, vân vân, đều xoay quanh bửu tòa của Ngài để nghe những lời vi diệu, nhiệm màu chưa từng có. Ngài sẽ thống nhất tất cả kinh luật lại, làm khiến cho tất cả chúng sanh không còn sự tranh chấp câu nệ này chánh pháp đạo kia. Ngài là một vị thứ năm trong vị hiền kiếp. Vào thời kỳ mạt pháp này, đến lượt Ngài ra đời kế truyền chánh pháp của Đức Thích Ca. Bởi sau khi Đức Thích Ca diệt độ đến nay đã hơn 2.500 năm, tức là 2.515 năm theo dương lịch. Lời dị giáo sau bị lạc tinh lý vì bị truyền qua dịch lại nhiều lần. Cũng nhờ Ngài mà nhân loại được một thế giới trang nghiêm, thanh tịnh, an lạc, phi thường. Đường đi như lót cẩm thạch, có tợ nện bông, người đẹp như tiên, không làm có ăn, không may có mặc, cư xử nhau rất nên hiền hòa lịch sự. Với mỹ lệ ấy, có người lại có cái đặc biệt là không cánh mà bay, sống lâu muôn tuổi, trí hóa thông minh một cách dị thường. Vì phần nhiều người thượng cổ tái kiếp nên phong tục tập quán được giữ gìn nghiêm minh liêm khiết. Đấy là nói ngay ở xứ Việt Nam. Sở dĩ nước Việt Nam cái diễm phúc như nói trên là bởi vì Chúa vua cho đến quan dân Việt Nam vào thời Đinh Lê Lý Trần trở lại đây, phần nhiều đều quy ngưỡng về Phật đạo và Nho đạo một cách thân thiết. Trong đó có một vị vua có phát nguyện sau khi thành đạo sẽ trở lại chủ trì nền đạo và phong tục Việt Nam. Nhờ công quả và công đức ấy mới khiến thay đổi được địa vị của nước Việt Nam. Vậy còn nước Việt Nam sẽ trở thành địa điểm trung ương của đời Thượng Ương là vì tuần tự theo định luật tuần hoàn của tạo hóa. Tiếp theo tập 25 tận thế lần này là một cuộc đại tiến hóa. Ngày giờ tận thế chập chờn bên lưng, tóm tắt Long Ho ông bà để ý. Ngày tháng trôi qua tợ bóng cầu, giờ ân trên định chẳng còn lâu. Tận đời vạn cảnh lâm trùng mộng, thế diệt thiên bang cuộc bể dâu. Chập chững nhân gian nhiều ách nước, chờn vờn thế giới lắm oan sầu. Bên kia bên nọ tranh vô địch, lưng lửng rồi thôi chẳng đến đâu. Tóm tắt Long Hoa ông bà để ý, tóm thâu ý nghĩa một ngày gần. Đắc diệt cửu phàm lập thánh tân, Long hội thần tiên quy tứ bộ. Phó trì Phật thánh thống tam ngương, ông trời biến cải màu thiên hạ. Bà đất chuyển lưng sắc thế trần, để biết huyền vi cơ báo ứng. Ý phàm hướng thiện rõ chơn nhân. Thanh Long sẽ tiếp tục tập 25. Kỳ kế tiếp xin quý vị đăng ký và rung chuông để xem tập 25 tận thế và hội Long Ho. Kết thúc video, Thanh Long Vlog chúc quý vị cùng các bạn sức khỏe, hạnh phúc, thành công. Xin đa tạ và xin cảm ơn.